không có bị nín nha. Để thêm cháy trong nó có cái nhồi á, nó dài lắm. Đó, thấy không? Xôi cái đầu cái bình giấy nó rất là ngon. Mình phải trở lại gì nữa nha, mới đều. Đó, mình có cái dây nè. Bây giờ mình chiên cũng đã được một mâm rồi đó các bạn. Bây giờ mình chuẩn bị làm sắc hành. Mình thử hành lên nha. Các bạn làm cái này thì hành đó mình rửa nó, mình vũ nó cho khô nước nha, để khi mình thắng nó ra nước mình chan lên cháy nó sẽ bị mềm. Cái này là dầu, mình cho hành nó bóng nó mới đẹp, với hành nó không có bị khô. Để ăn chan lên nó đẹp lắm. Vớt cái dầu vô giò. Khi được vừa ăn này mình chế thêm miếng mắm nữa. Để lúc này nó có hành là mình chế nước mắm vô, lúc thôi nó không có nổ. Hồi nãy nó đang xoay dầu mình chế nước mắm cái này. Khi mình đẩy vô nấu mình phải niêm lại, nó vừa ăn mới được. Tại vì cái này mình niêm mà nó lạc đó là để vô nó không có ngon. Nếu mình muốn ăn cay thì mình bằm vô một chút xíu ớt. Còn mình muốn ăn ớt mà tương ớt cũng được, nhưng mà tương ớt lúc nào mình ăn mình hãy chấm. Mình ăn nếu cho the the thì mình bằm ớt trái vô.